Xin chào đại gia đình FCV. Chào mừng mọi người đến với chương trình phát thanh FCV Radio từ trái tim đến trái tim. Mai Hương rất vui được gặp lại các bạn trong số phát sóng ngày hôm nay. Trước khi bắt đầu chương trình, cả nhà đừng quên nhấn subscribe, theo dõi kênh YouTube của FCV Connect để được cập nhật nhanh chóng về những chương trình mới nhất nhé. Các bạn thân mến, nhắc đến tháng 3, bạn nghĩ đến điều gì? Với Mai Hương thì tháng 3 đặc biệt lắm. Không phải ngẫu nhiên mà tháng 3 có rất nhiều ngày lễ quan trọng. Tháng 3 vừa có ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 để tôn vinh nét đẹp và sức mạnh của những quý cô. Có ngày 14 tháng 3 Valentine trắng để các cặp đôi trao nhau những yêu thương ngọt ngào. Lại vừa có ngày Quốc tế Hạnh phúc 20 tháng 3, ngày của sự cân bằng khi mặt trời nằm ngang đường xích đạo, khiến thời gian ngày và đêm dài ngang nhau. Là ngày của yêu thương và chia sẻ. Hãy cùng FCV Radio tận hưởng tháng 3, tháng của những điều đặc biệt này với chủ đề Hạ cánh nơi em nhé. Trước tiên, hãy cùng đến với phần điểm tin FCV với sự xuất hiện của phát thanh viên xịn sò Hằng Ni để xem FCV của chúng ta trong tháng qua có gì hot nhé. Hằng Ni xin chào đại gia đình FCV. Đầu tiên là một tin siêu hot đến từ nhãn hàng Dutch Lady của chúng ta. Tháng 3 năm 2021, Dutch Lady chính thức cho ra mắt game show Ngại gì thử thách cho trẻ em từ 8 đến 12 tuổi. Được xây dựng dựa trên định hướng nền tảng vững vàng Ngại gì thử thách. Game show Ngại gì thử thách là chương trình truyền hình thực tế vận động liên hoàn dành cho trẻ em đầu tiên ở Việt Nam, bao gồm các trò chơi vận động liên hoàn mang tính tương tác cao, sẽ giúp cho các bạn nhỏ xây dựng được nền tảng thể chất khỏe mạnh, nuôi dưỡng sự tự tin và tâm thế chủ động trước những thách thức trong cuộc sống. Chương trình sẽ được phát sóng định kỳ vào thứ 2 hàng tuần vào lúc 20h30 trên kênh HTV7 và phát lại trên kênh YouTube Pop Kids vào lúc 21 giờ cùng ngày. Các FCVer ơi, hãy lưu ngay khung giờ vàng này để cùng ủng hộ Ngại gì thử thách nhé! Tiếp theo là một thông tin đến từ sản phẩm sữa dinh dưỡng ngũ cốc cô gái Hà Lan. Sau gần 1 năm ra mắt, sản phẩm đã và đang nhận được sự yêu mến của rất nhiều người tiêu dùng Việt. Với ưu điểm nổi trội chính là cung cấp nguồn dinh dưỡng tuyệt vời từ sữa với 10 vitamin và 4 khoáng chất thiết yếu. Trong đợt ra mắt sản phẩm lần này, nhãn hàng sẽ tiếp tục xây dựng nhận diện cho sản phẩm mới với thông điệp nhất quán sữa dinh dưỡng ngũ cốc cô gái Hà Lan cho bữa sáng đủ chất thông qua các hoạt động truyền thông xuyên suốt trên các nền tảng kỹ thuật số và mạng xã hội. Hơn nữa, nhãn hàng cũng đã liên kết với một số nhân vật nổi tiếng có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội để thông điệp này có thể lan tỏa một cách tự nhiên, tối ưu độ nhận diện và xây dựng niềm tin trong lòng người tiêu dùng. Sản phẩm sữa dinh dưỡng ngũ cốc cô gái Hà Lan đã có mặt hơn 30.000 cửa hàng tạp hóa trên cả nước và sẽ chính thức lên kệ các siêu thị từ tháng 4 này. Tại những siêu thị này, nhãn hàng sẽ đẩy mạnh tương tác với hoạt động phát mẫu dùng thử, đem sữa dinh dưỡng ngũ cốc cô gái Hà Lan đến gần hơn với 500.000 người tiêu dùng. Các FCVer ơi, đừng quên ghé các siêu thị để tiếp thêm sức mạnh cho đội ngũ sales và mang về cho gia đình mình sữa ngũ cốc dinh dưỡng cô gái Hà Lan cho bữa sáng đủ chất nhé! Thông tin tiếp theo là một chiến dịch mới đến từ nhãn hàng Friso, bụng khỏe là suôn sẻ. Thấu hiểu trong hành trình lớn khôn của con, mỗi người mẹ sẽ có những cách chăm sóc bé khác nhau, nhưng chung quy thì ai cũng mong mỏi bé con của mình luôn khỏe mạnh và vui vẻ. Friso tự hào là người bạn đồng hành cùng bố mẹ, mang đến cho các con một chiếc bụng khỏe suôn sẻ, trải nghiệm những điều kỳ thú mới lạ xung quanh. Với chiến dịch truyền thông mang tên Bụng khỏe là suôn sẻ, Friso tự hào giới thiệu dòng sản phẩm Friso Go Pro được nhập khẩu 100% từ châu Âu cùng dưỡng chất HMO và chất xơ Pure GOS giúp con tiêu hóa khỏe, đề kháng tốt để con luôn có những lần đầu tiên đáng nhớ trên hành trình khôn lớn của mình. Bật mí cho cả nhà đây, Friso Go Pro đang tổ chức cuộc thi lần đầu suôn sẻ bụng khỏe cứ chơi trên fanpage chính thức của Friso với những giải thưởng cực kỳ hấp dẫn. FCVer ơi, đừng ngại ngần chia sẻ khoảnh khắc của các bé và dành cơ hội nhận ngay những phần quà Pro từ Friso Go Pro nhé! Tiếp nối sự bùng nổ của hai nhãn hàng Dutch Lady và Friso, nắm bắt mùa cao điểm của ngành hàng sữa chua uống trong tháng 3 này, Zomot của chúng ta tiếp tục gây tiếng vang lớn với hoạt động tài trợ độc quyền mùa giải Zomot Free Fire đấu trường mùa xuân 2022 và khuyến mãi tích hợp mua Zomot lút triệu quà với đầu tư khủng nhất trong lịch sử Free Fire Việt Nam. Không chỉ gắn kết đơn thuần với 20 triệu bạn trẻ, Zomot còn thúc đẩy bán hàng, chung tay với đội ngũ sales vững vàng về số. Các FCVer đã có trong tay những lốc Zomot độc quyền mới cho chiến dịch này chưa né?
Tháng 3 vừa rồi cũng là một tháng vô cùng rực rỡ của nhà sale với 2 sự kiện lớn, AOP và Đại hội Nhân viên bán hàng. Chương trình AOP đã diễn ra trong 2 ngày mùng 4 tháng 3 cho nhánh MT và 14 tháng 3 cho nhánh GT với sự tham gia của hơn 340 thành viên, bao gồm các FCVR và đại diện các nhà phân phối từ khắp 4 vùng. Chương trình vừa là dịp triển khai chiến lược hành động của FCV trong năm 2022, vừa là cơ hội kết nối lực lượng bán hàng FCV với đại diện các nhà phân phối từ các vùng. Đặc biệt, trong đêm gala dinner, nỗ lực của lực lượng bán hàng FCV và nhà phân phối đã được ghi nhận với rất nhiều giải thưởng danh giá như The Best Performance, Win-Win. Bên cạnh đó, những tiết mục biểu diễn của Sales Fresher đã mang lại một bầu không khí vui vẻ, giải trí nhưng cũng không kém phần thân mật trong bữa tiệc này. Ngoài AOP 2022, Đại hội Nhân viên bán hàng được tổ chức vào ngày 11 tháng 3 ở thành phố biển xinh đẹp Vũng Tàu cũng đã nhận được sự quan tâm đông đảo từ lực lượng salesman nhà sữa FCV với vô vàn các hoạt động gắn kết thú vị cùng những trải nghiệm sau một năm chiến đấu ngoài thị trường. Đại hội đã ghi nhận được những thành tích xuất sắc mà lực lượng salesman đã đạt được trong năm 2021 qua các hạng mục thưởng trong giải Going for Gold Racing. Quá máu lửa đúng không các FCV nhà mình ơi? Hằng Ni xin chúc lực lượng bán hàng nhà mình một năm quyết chiến và quyết thắng nhé! 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로 말을 해줘 Say yes, say yes 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐 부는 바람에 내 맘 전할래 Love is true 간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두에 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝 손을 내밀어줬으면 해 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있게끔 복잡하기만 한 하루에 매 시간 머리를 굴리지만 난 hey, 지금에서야 깨달은 건데 결국 다 버려지고 너만 남아 yeah. 지난 봄에는 널 우연히 봤고 더 이상은 우연이 아니었으면 해 스치기만 했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이 걸었으면 해 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로 말을 해줘 Say yes, say yes 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐 부는 바람에 내 맘 전할래 Love is true I need you Baby 너에게 하고픈 말 내가 못다 한 말 Baby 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 boy Love is true Bây giờ Mai Hương xin mời các bạn cùng đến với chuyên mục Hạt giống tâm hồn qua giọng đọc của bạn Cá Hồi. Hôm nay Cá Hồi sẽ mang đến cho chúng ta một câu chuyện được chia sẻ từ một FCV giấu tên đến từ Operations Hà Nam. Các bạn hãy cùng lắng nghe nhé! Sáng nay thức dậy, ngắm nhìn bầu trời trong xanh mát mẻ, tôi chợt nhận ra rằng lại sắp hết tháng 3 mất rồi. Không biết các bạn như thế nào, nhưng với tôi, tháng 3 luôn đem lại cảm giác nhẹ nhẹ, thong thả. Chắc là vì nó đến ngay sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán. Tháng 3 còn được mệnh danh là tháng đẹp nhất của mùa xuân, tháng có bao cảm xúc đan xen khó tả. Có ai đó đã nói rằng, mỗi khi tháng 3 vừa đến, một thoáng nhìn cũng hóa yêu đương. Và có đi qua những buổi sớm yên lành, mới thấy quý thêm những ngày mình còn được yêu, được sống, được trải nghiệm. Chạy xe chậm chậm và thả hồn miên man theo những suy nghĩ vô định, chợt thấy những bế tắc trong mình ươm hạt mầm tinh khôi. Với tôi, tháng 3 đến thì bao nhiêu ký ức tuổi học trò lại ùa về. Nhớ những năm cuối cấp trung học, tháng 3 trải qua với những hôm thức khuya ôn bài về kỳ thi sắp tới, là những ngày chuẩn bị cho lễ trại của ngày thành lập đoàn 26 tháng 3. Mỗi lần nhớ lại, tôi đều thầm cảm ơn tháng 3, những ngày mà tôi đã sống hết mình bằng nhiệt huyết tuổi trẻ và đam mê, cùng với bao mơ ước và hoài bão về tương lai. Tháng 3 còn là tháng của yêu thương, tháng lên ngôi của phái đẹp. Những người phụ nữ đã làm nên những điều kỳ diệu cho cuộc sống này, như lời của danh nhân Maxim Gorky. Tất cả vẻ đẹp của cuộc sống được tạo nên là nhờ sức mạnh của tình yêu đối với người phụ nữ. Chợt nhớ bóng dáng của những hình bóng thân quen, chợt thèm trở về với mâm cơm nóng hổi của mẹ.
nhớ những bộ quần áo được sắp xếp gọn gàng như sự nhẹ nhàng ân cần của những yêu thương. Là bà, người đã chăm bẵm tôi bằng lời ru từ thuở nằm nôi, rồi uốn nắn cho tôi từng câu nói. Là mẹ, người dạy cho tôi nhiều điều hay lẽ phải, cách đối nhân xử thế. Là cô giáo, người đã cho tôi bài học đầu tiên khi tôi chập chững bước vào cánh cửa cuộc đời. Là chị, người tôi coi như bạn thân của mình, vui buồn đều tâm tình với nhau. Những người phụ nữ ấy có một trái tim nhân hậu, sự bao dung vô bờ bến, nên khi yêu thương ai, họ sẵn sàng tự nguyện chăm sóc mà không mong đợi sự hồi đáp. Tôi thực sự hạnh phúc khi có những người phụ nữ tuyệt vời như vậy trong cuộc đời của mình. Hôm nay, cũng vào một ngày tháng 3, tôi đã là một chàng trai đi làm xa nhà. Xung quanh tôi, may mắn thay là những người chị, người bạn, người em, không chỉ đẹp về hình thức mà còn đẹp cả về tâm hồn. 2 năm vừa qua, cùng với đất nước hình chữ S, toàn thể FCV nói chung và những người phụ nữ tuyệt vời của FCV nói riêng đã cùng nhau vượt qua rất nhiều khó khăn mà không ai có thể tưởng tượng được trước đây. Đó là những người phụ nữ đã hy sinh hạnh phúc riêng để cắm trại tại nhà máy trong giai đoạn 3 tại chỗ, là những người phụ nữ không quản khó khăn, xông pha ra đường bán hàng bất chấp những khó khăn do lệnh giãn cách của nhà nước, là những người phụ nữ mang nguồn dinh dưỡng tốt nhất đến với các bệnh viện dã chiến, các bà mẹ và trẻ em, và còn rất nhiều người phụ nữ tuyệt vời mà những đóng góp thầm lặng của họ đã tạo nên thành công chung cho FCV chúng ta. Tôi thực sự thấy yêu thương, biết ơn, trân trọng và ngưỡng mộ những gì họ đã làm. Chúc cho những người phụ nữ xinh đẹp của FCV luôn mạnh khỏe, tràn đầy năng lượng và thành công trên mọi mặt trận nhé. Gió đã hát khúc ca thiết tha cho từng giây phút ta gặp nhau, cho yêu thương trao nhau là mãi mãi. Ngày em bước đến bên cuộc đời anh, ánh mắt ấy ngát hương gió xuân, gọi cả thế giới của bình yên. Em yêu thương ngàn lần, anh muốn nói một lời nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em môi xinh rạng rỡ, cảm ơn em xinh tươi má hồng. Dường như thế giới như đang đổi thay, và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em lung linh gọi nắng, cảm ơn em sắc hương rạng ngời, để cả thế giới sáng bừng cùng em. Và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Mọi người ơi! Tiếp theo, Mai Hương vô cùng phấn khích để giới thiệu với cả nhà một chuyên mục mới toanh của FCV Radio, đó chính là FCV Go. Xách ba lô lên và đi ngay thôi! Với mục đích giới thiệu đến với các FCVer những địa điểm du lịch thú vị, những địa danh kỳ thú ở Việt Nam và cả thế giới. Ở mỗi số, FCV Go sẽ đưa chúng ta đi du lịch qua những thanh âm đầy màu sắc và những hình ảnh chân thực, tận hưởng vẻ đẹp tuyệt vời của những vùng đất mới, đủ sức làm nao lòng những trái tim đam mê xê dịch. Cả nhà ơi, lên đồ đi thôi! Hành khách trên chuyến bay mang số hiệu FCVgo 01 lưu ý, chuyến hành trình đầu tiên đến với tỉnh Hà Giang, nó được mệnh danh là đá cũng nở hoa, một cực phẩm của vùng núi phía Bắc Việt Nam sắp bắt đầu. Hành khách hãy thả lỏng người, vặn to âm lượng và đừng rời khỏi màn hình để có thể tận hưởng trọn vẹn vẻ đẹp ở nơi đây nhé. Các bạn thân mến, Hà Giang không còn là một cái tên xa lạ khi ai đó muốn tìm một nơi để đưa nhau đi trốn. Hà Giang là một sơn nguyên quyến rũ nằm ở phía bắc của Việt Nam. Thiên nhiên đã ưu ái và ban tặng cho Hà Giang những cảnh sắc đẹp tươi, có núi rừng, có sông suối, có đặc sản là những con đường đèo quanh co uốn lượn và có con người mang đậm bản sắc dân tộc.
Tháng 4 sắp tới, Hà Giang không rực rỡ như mùa xuân hay lãng mạn như mùa thu. Nhưng vẻ đẹp yêu kiều của Hà Giang trong tiết trời giao mùa ấy vẫn có thể làm mê đắm bất kỳ ai. Tháng 4 dịu dàng với những loài hoa, mặc dù trái mùa, hoa tam giác mạch, loài hoa mà mỗi khi nhắc tới Hà Giang vẫn mạnh mẽ bung nở cuối xuân, đem đến sức sống mới mẻ nơi cao nguyên đá. Hà Giang tháng 4 cũng là mùa của các loài hoa ban, hoa vong đỏ, hoa trẩu đua nhau khoe sắc. Hoa trẩu mang màu sắc tinh khôi, nở thành các chùm nhỏ, điểm lên những vòng lá xanh mộc mạc. Điểm trên sự nhẹ nhàng đó, những bông hoa vong đỏ như thắp lên những ngọn lửa giữa vùng núi rừng Tây Bắc. Những bông hoa ban thì lại chính là sự hài hòa, mang đến không gian mơ màng đầy mơ mộng cho du khách. Nếu bạn thích màu xanh của thiên nhiên đất trời, chắc hẳn không thể quên tham quan những thửa ruộng bậc thang, một nét vẽ chân thực giữa núi trời Hà Giang. Và Hoàng Su Phì cũng là một trong những nơi có thửa ruộng bậc thang đẹp nhất ở nước ta. Quả không sai khi nói rằng Hoàng Su Phì đẹp nhất vào mùa nước đổ. Hà Giang tháng 4, tháng 5 cũng chính là thời điểm mà người dân tại đây hối hả ra đồng để bắt đầu cho mùa vụ mới. Chính điều này đã góp phần điểm thêm vào bức tranh mộc mạc yên ả của nơi đây. Và đây cũng là một điểm check-in sống ảo rất được ưa chuộng của các du khách. Còn nếu bạn là một người ưa phiêu lưu khám phá, còn ngại gì không vượt đèo Mã Pí Lèng và check-in mỏm đá Tử Thần. Mã Pí Lèng là một trong những tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam và là đèo nguy hiểm nhất với các cung đường ngoằn ngoèo uốn lượn như một con rồng lớn. Với 9 khúc uốn quanh, treo leo bên vách đá dựng đứng, phía đối diện là vực thẳm hun hút, Mã Pí Lèng sẽ mang đến cho bạn những khung cảnh thiên nhiên vô cùng tráng lệ. Một địa điểm check-in đình đám nơi đây có thể kể tới là mỏm đá Tử Thần. Đây là một mỏm đá treo leo nhô ra từ vách núi và giúp ra lò những bức hình mang cảm giác chinh phục cực kỳ cao. Bản Sủng Là, nơi hoa nở trên đá. Từ Yên Minh đến thị trấn Đồng Văn, đến ngã ba Phó Bản, đến nơi con đèo xinh xắn ôm trọn một thung lũng xanh tuyệt đẹp. Đó là thung lũng Sủng Là, bông hồng của cao nguyên đá. Sủng Là như một bức tranh thiên nhiên yên bình và tươi đẹp, nằm giữa những dãy núi hiểm trở là một màu u tối, những ngôi nhà mái tôn cổ kính theo thời gian. Người Hơ Mông ở Sủng Là đang trồng cây tam giác mạch và cây hoa trên dốc, nhưng trồng ngô, lúa ở những nơi đất bằng, đáy trũng. Bạn sẽ có cơ hội nhìn thấy màu xanh của ngô, của lúa, màu tím của hoa tam giác mạch và màu vàng của nắng và màu xanh thẫm của rừng. Cột cờ Lũng Cú, nét vẽ đầu tiên vẽ bản đồ Việt Nam. Được mệnh danh là vầng trán cao của Tổ quốc, nơi đánh dấu địa đầu cực bắc của Tổ quốc. Lũng Cú là địa điểm lý thú cho những ai yêu thích tìm hiểu lịch sử, bởi đây là nơi có cột cờ thiêng liêng trên đỉnh cao nhất. Nhìn từ xa, Lũng Cú là một cảnh đẹp ngoạn mục với tầm nhìn bao trùm bởi những tảng đá khổng lồ và lá cờ Tổ quốc tung bay trên núi rồng. Tất cả đều được đặt trong khung cảnh của những cánh rừng tráng lệ. Cột cờ từ lâu đã trở thành biểu tượng thu hút khách du lịch của mảnh đất này vì nó khơi dậy niềm tự hào sâu sắc về người Việt Nam. Đi chơi no mắt thì cũng cần no bụng đúng không nào? Hà Giang không chỉ nổi danh với cao nguyên đá hùng vĩ, cánh đồng tam giác mạch mộng mơ và những tập tục lễ hội đa màu sắc, mà nơi đây còn hấp dẫn du khách bởi những món ăn đặc sản vô cùng thơm ngon. Các món ăn này rất lạ miệng vì nguyên liệu chế biến là những nguồn có sẵn trong thiên nhiên, nên vị khá lạ và mang đậm hương thơm núi rừng mà chỉ ở nơi đây mới có. Khi đi Hà Giang tháng 4, bạn nhớ nếm thử các món ăn thú vị sau nhé. Bánh cuốn trứng, xôi ngũ sắc, nộm da trâu, cháo ấu tẩu, thắng cố, bánh tam giác mạch, miền mén, thắng dền, cơm lam Bắc Đê, riêu nướng. Chuyến hành trình đến với Hà Giang của FCD Go xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn hành khách đã đồng hành cùng chúng tôi trên suốt cuộc hành trình. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến đi đến với những vùng đất tiếp theo nhé! Ai mặc nọng lái lai ai mặc nọng lái lầu
Gọi tên của anh là nắng, để em được làm mây trắng, bên em quấn quýt mái trăng rơi. Và khi gọi anh là mưa, chẳng thể gần lại được nữa, anh mang ấm áp đi xa. Và để giờ mình em lại bơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi với mình giữa đất trời nơi nào xa rồi. Màn đêm tối ai dần nói em để gần anh mãi. Và em muốn biết nơi trái tim vẫn nhớ thương âm thầm bao lâu nay, sẽ mang đến cho mình ước mơ về hạnh phúc ấy. Hay là nỗi xót xa có hành rằng tình yêu em luôn bao la, rồi sẽ đến một ngày em chợt nhận ra tình ta như đóa hoa đợi khi nắng mai. Khi đôi môi lại giòn rỡ, tình ta chẳng phải nhòa. Các bạn thân mến, tháng 3 là tháng của sự cân bằng và hạnh phúc. Lúc này không khí mùa xuân mới thực sự căng tràn nhựa sống. Có lẽ vì vậy mà người sinh tháng 3 luôn mang trong mình sự tươi trẻ, năng động và rất hòa đồng với mọi người. Họ thường rất dễ thu hút người khác và nổi bật giữa đám đông. Người sinh tháng 3 còn có nhiều phẩm chất tuyệt vời như sự rộng lượng, vị tha và cảm thông với người khác. Vì vậy, họ được mọi người rất yêu quý và nể trọng. Hôm nay hãy cùng FCV Radio gửi lời chúc mừng sinh nhật đến các FCVer có ngày sinh trong tháng 3 với hai cung hoàng đạo là Song Ngư từ ngày 1 tháng 3 đến 20 tháng 3 và Bạch Dương từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3 nhé. Chúc các anh chị đón một tuổi mới với tất cả những sự tươi trẻ của mình, trọn vẹn trong sự yêu quý của tất cả mọi người nhé. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm bao mơ màng, vội đam yêu thương phải chăng đã lơ vân vân mây ngàn, bồi hồi nhịp đập từng giây trong anh này, suy tư ngất ngây đêm ngày. Anh luôn tin mình say chẳng yêu nữa, nào ngờ đây đưa lại ngồi say sưa nụ cười em. Đêm về nằm bối rối, ngại ngùng không thôi, lỡ mai gặp nhau phải làm sao anh chẳng biết được đâu. Feel nơi trời xanh bốn lối rồi tung lên rồi, vì trong đầu anh cứ thế nhớ mong thôi. Nụ cười dịu em ngày em bước tới, tức khắc tôi biết anh không lối xa. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mong mơ màng, vội đam yêu thương phải chăng đã lơ vân vân mây ngàn. Từng ngày chỉ đợi chờ em thôi, chạy về bên tôi, chơi với anh nằm mơ sớm tối. Nụ cười em giờ là nắng cho anh thêm mong mơ màng, vội đam yêu thương phải chăng đã lơ vân vân mây ngàn, bồi hồi nhịp đập từng giây trong anh này, suy tư ngất ngây đêm ngày. Quà tặng âm nhạc tiếp theo đến từ fan cuồng của bộ phim đình đám Hạ cánh nơi anh. Bạn đã gửi lời nhắn đến với chương trình và mong muốn thiết tha được lan tỏa niềm hạnh phúc và gửi vía may mắn đến tất cả FCVer vì cặp đôi tiên đồng ngọc nữ của phim sắp chính thức lên xe hoa về chung một nhà. Mọi người cũng hiểu cái tên số phát sóng lần này lấy cảm hứng từ đâu rồi đấy. Không biết có ai cũng si mê đại úy Ri như Mai Hương không nhỉ? Giờ thì hãy cùng Mai Hương lắng nghe ca khúc vô cùng quen thuộc của bộ phim này nha. 그대 없는 순간마다 느껴지는 빈자리, 차오르는 공허함, 몰아치는 빗소리, 거친 바람에도 넓은 그늘이 되어주네. 어떤 아픔도
trong số phát sóng tháng 2 năm 2022, FCV Radio có đưa ra một thử thách đoán tên các bộ phim lãng mạn thông qua chỉ một hình ảnh nho nhỏ. Ấy vậy mà, nào có thể làm khó được các FCVer thông minh nhà chúng ta? Xin chúc mừng các FCVer có câu trả lời đúng và nhanh nhất là Trần Thị Ngoan, Ngô Thị Thúy Thanh, Nguyễn Đức Dũng, Trần Thị Tuyết Nga và Trần Thị Thu Hiền. Trong số phát sóng lần này, Mai Hương mời cả nhà cùng tham gia chuyên mục đố vui với một hình thức chơi mới nhé. Thay vì thả comment, cả nhà hãy nhanh tay quét mã QR hiện lên trên màn hình hoặc click vào đường link dưới phần bình luận để tham gia đố vui nhé. Chương trình sẽ có 2 phần. Phần 1, các câu hỏi đố vui, cơ hội để các FCVer tranh tài. Phần 2, quà tặng âm nhạc, gửi một bài hát bạn yêu thích kèm lời nhắn đến chương trình. Đây là điều kiện cần để câu trả lời của các FCVer ở phần 1 được tính là hợp lệ đấy nhé. Cách thức chơi hoàn toàn mới, cơ cấu giải thưởng mới tất nhiên cũng sẽ rất hấp dẫn nè. 10 phần quà trị giá 100.000 sẽ dành cho 10 FCVer có câu trả lời phần đố vui hợp lệ, chuẩn xác và nhanh nhất. Thêm nữa, nếu bài hát bạn gửi trong phần quà tặng âm nhạc phù hợp với lời nhắn chất lượng được chọn lên sóng trong FCV Radio các số tới, bạn sẽ có thêm quà tặng lưu niệm từ FCV Radio nữa đấy. Thật hấp dẫn phải không nào? Quét QR nhanh nhanh nào cả nhà ơi! Các bạn thân mến, chúng ta đang sinh sống trên hành tinh xanh nhất dải ngân hà. Nhưng đi cùng với chiều hướng phát triển không ngừng, nhiều vấn đề nghiêm trọng đã phát sinh. Biến đổi khí hậu là một trong số đó, đã và đang ảnh hưởng xấu đến môi trường sống của chúng ta. Điều này gợi lên sự quan tâm lớn về môi trường và ý tưởng giờ trái đất đã thành hình. Tính đến năm 2022, giờ trái đất đã trải qua chặng đường 14 năm và ngày mai thứ Bảy ngày 26 tháng 3, chiến dịch giờ trái đất năm 2022 với chủ đề Shape Our Future, kiến tạo tương lai, bây giờ hoặc không bao giờ, với sự kiện tắt đèn hưởng ứng giờ trái đất sẽ diễn ra từ 20h30 đến 21h30 tại tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương trên cả nước. FCV chúng ta cũng hãy cùng hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất bằng cách tắt đèn và giảm thiểu sử dụng các thiết bị điện trong 1 giờ từ 20h30 đến 21h30 nhé! Mai Hương xin gửi lời cảm ơn đến với các FCVer đã lắng nghe và ủng hộ chương trình. Hy vọng là chúng ta đã có những phút giây thư giãn ý nghĩa cùng với nhau. Mọi chia sẻ hãy gửi về cho FCV Connect theo địa chỉ email hoặc fanpage hiện trên màn hình. Thân mến, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các số tiếp theo nhé! Giữa thế giới tôi thật nhỏ bé nhường nào, sống những tháng năm thời thơ ấu ngọt ngào. Ngắm thế giới tươi đẹp giang tay đón tôi, vẽ những ước mơ còn về cuộc sống mai này. Thế giới sẽ chẳng còn chiến tranh, trái đất sẽ chỉ có một màu ngát xanh, xung quanh nơi tôi sống chỉ có